Giáo trình nghe dạng thứ tư nhé. Các bạn sẽ đọc trước cái phần câu hỏi, và sau đó thì gạch chân với những cái từ khóa quan trọng. Chúng ta sẽ có 5 phút để mà làm cái câu chuyện này. Ở đây mình sẽ nghe tất cả là 20 câu. Làm thao tác là đọc nhanh phần đáp án và sau đó thì gạch chân với những từ khóa quan trọng.
Mọi người nhìn rõ màn hình không ạ? Các bạn sẽ mở camera ra nhé. Ờ, chúng ta sẽ nhìn vào nội dung của dạng thứ tư. Ở đây mình sẽ nhìn thấy dạng tư yêu cầu gì ạ? 다음을 듣고 남자 또는 여자의 다음을 듣고 남자 또는 여자의 중심 생각을 고르십시오. Mình sẽ nghe và chọn cái đáp án là gì ạ? Suy nghĩ trọng tâm của bạn nam hoặc bạn nữ. Như vậy, cái phần đầu tiên của mình sẽ phải xác định được rõ là đề bài đang yêu cầu là xác định cái suy nghĩ trung tâm của nam hay là nữ để tránh trường hợp mà bị nhầm nhân vật. Bởi vì có rất là nhiều trường hợp mà các bạn đã làm sai câu này do cái trường hợp bị nhầm nhân vật rồi. Ví dụ ở đây câu số một mình sẽ để ý ngay nó sẽ gạch chân cái từ nam cha, thì mình sẽ để ý chính nhất vào cái phần những cái thoại của bạn nam. Và làm như này thì chúng ta sẽ cần phải chú ý những cái gì. Chúng ta quay tiếp làm đề dạng thứ tư. Và một khi nó đã là gì ạ, các cái suy nghĩ trung tâm ấy, thì nó sẽ thường xuất hiện một số cái từ như sau. Thứ nhất là gì ạ, những cái từ có trung tâm thì thông thường những ý trung tâm ấy thì thường thường nó sẽ lặp lại khoảng 2 lần trong bài. Cái thứ hai là nó sẽ có một số từ mang tính chất dấu hiệu. Ví dụ 필요하다 là cần thiết, đúng không? 필요하다. 시험을 보기 전에 복습하는 것이 너무 필요한 것이에요. 시험 보기 전에 nó trước khi mà đi thi đó, 복습하는 게 매우 필요한 것이다. Cái việc 복습 tức là ôn tập lại là một việc cần thiết, đúng không? 필요하다 cần thiết, 중요하다 là quan trọng. Mọi người thể nốt lại nữa. 필요하다 là cần thiết này, 중요하다 là quan trọng. Tiếp theo, hai từ sau thì nó dễ hơn rồi đúng không ạ? 좋아하다 là thích này, 싫어하다 là không thích. 바꾸다 là gì ạ? Thay đổi cái gì đấy đúng không? 준비하다 chuẩn bị. Thông thường người ta thể cho mình biết là cần phải thay đổi, cần phải chuẩn bị cái gì đấy đúng không ạ? Cái ngữ pháp 아야하다 cũng là cái ngữ pháp mà à, chúng ta cần phải chú ý ở đây. Tiếp theo là về mặt liên từ. Nó sẽ có một số liên từ để cho các bạn để ý. Đấy là những cái liên từ liên quan đến quan hệ nhân quả. ví dụ như là 그래서 그러니까, vì vậy cho nên là phải làm gì đó đúng không ạ? 왜냐하면 bởi vì, bởi lẽ là. Nếu mà thông thường ấy mở đầu bằng 왜냐하면 thì kết thúc nó sẽ là 기 때문이다 đúng không ạ? Lý do là bởi vì. Rồi, và tiếp theo bởi vì là suy nghĩ trung tâm, thế cho nên mình sẽ cần ôn lại một số cái ngữ pháp nói về cấu trúc bày tỏ quan điểm, bày tỏ suy nghĩ. Ở đây mình có đưa ra cho các bạn một số cái cấu trúc mà chúng ta đã học rồi mà cần phải nhắc lại. đầu tiên chúng ta có 타고 생각하다, 타고 본다 và 타고 봅니다. ví dụ 저는 이 영화가 재미있다고 생각해요. Chúng ta cứ thấy gặp 타고라고냐고 ấy, là những dịch là gì ạ? Rằng thì là mà, đúng không? Tôi nghĩ là bộ phim này thú vị. Tôi nghĩ rằng bộ phim này thú vị. Đó. 재미있다고 생각해요. Tôi nghĩ là thì đúng là trung tâm bị suy nghĩ trung tâm rồi đúng không ạ? Tiếp theo là gì ạ? 니은 게 좋다. Nâng kê là cấu trúc biến một động từ thành một danh từ đúng không? Cái việc gì đấy thì tốt. Tức là gì? Nên làm gì đấy. Tốt nhất là làm gì đấy đúng không? ví dụ 내일 일찍 출발해서 오늘도 일찍 자는 게 좋아요. 일찍 자는 게 좋아요. Hôm nay 일찍 sớm nữa 자는 게 việc đi ngủ thì tốt, tức là gì ạ? Hôm nay mình nên đi ngủ sớm. Tốt hơn là đi ngủ sớm. Hay là cấu trúc động từ cộng với cả 의리를 필요가 있다. Cần thiết sẽ phải làm cái gì đấy đúng không? Có cấu trúc là gì ạ? ưu tiên, động từ ưu tiên là cái định ngữ của tương lai. ví dụ 준비할 필요가 있어요. Cần phải chuẩn bị đúng không? 준비할 필요가 있어요. 아이하다 thì chúng ta vừa cấp một rồi. Còn nên có si chuột tà thì nó chính là nên kê chuột tà thôi. Nên kê là cấu trúc của văn nói, kê chính là có si thôi đúng không? Đầu tiên 빨리 해결해야 돼요. 빨리 해결해야 해요. Phải giải quyết nhanh. Hay là gì ạ?
운동을 자주 하는 것이 좋아요. Cần phải tập thể dục thường xuyên, nên tập thể dục thường xuyên, tốt hơn là tập thể dục thường xuyên. Tương tự, chúng ta chỉ cần thay 좋다 bằng 중요하다. Bên trên là gì ạ? Tốt hơn là, bên dưới là quan trọng là. 규칙적으로 식사하는 것이 중요해요. Cái việc mà ăn uống một cách có quy tắc ấy, một cách đều đặn ấy, thì nó quan trọng. Nên cái cấu trúc mình nhấn mạnh về mức độ quan trọng, mức độ cần thiết đúng không ạ? Còn nếu mà sĩ trung tâm theo kiểu là gì ạ? Một cái băn khoăn thì chúng ta sẽ có cấu trúc là 뭐뭐기 어렵다, 쉽다, 힘들다. Ki cũng giống với nhân cọt si, đều là những cấu trúc mà biến danh từ, xin lỗi, biến một cái động từ thành một danh từ. ví dụ 계획을 세우기가 어려워요. bằng với cả gì ạ? 계획을 세우는 것이 어려워요. Cái việc lên kế hoạch ấy, thì nó khó. Mình dịch ra một cách thoáng hơn là khó mà lập kế hoạch nó. Đấy, cấu trúc thể hiện suy nghĩ. Tiếp theo thì bên cạnh đó thì chúng ta sẽ có rất là nhiều cấu trúc thể hiện cái việc mong muốn, đề xuất đúng không ạ? Tôi muốn là, giá như là, mong là gì đấy. Dễ nhất là gì ạ? Cô 싶어요. 혼자 여행하고 싶어요. Tôi muốn đi du lịch một mình. À, tiếp theo là những cấu trúc liên quan đến 면 좋겠다, 으면 좋겠다 và 앗었으면 좋겠다. Khác nhau như nào? Thực ra nó chỉ khác nhau ở một chỗ khá nhỏ thôi. Thông thường cái 앗었으면 좋겠다 là giá mà nó giống như là gì ạ? Câu điều kiện loại 2 ấy. Ở trong trong tiếng Anh ấy, đúng không ạ? Những cái mà hầu như là hiện tại hầu như không khả năng thực hiện được. Còn 으면 좋겠다 đơn giản là gì ạ? Một cái ước mong, một cái mong muốn thôi. ví dụ 내일 비가 안 오면 좋겠어요. Mong là ngày mai không có mưa. Hay là gì ạ? 좀 더 쉬었으면 좋겠어요. Giá mà được nghỉ thêm một chút nữa. Ước gì được nghỉ thêm một chút nữa. Tức là bây giờ họ gần như là không có điều kiện để nghỉ rồi. Tiếp theo, cái cấu trúc này thì ở trong bài 1 quyển 3 đúng không ạ? 을 계획이다. Có dự định là làm gì đấy đúng không ạ? 이번 주말에 여행할 계획이에요. Cuối tuần này tôi có kế hoạch đi du lịch. Đó. Thế nào? Và đây chúng ta sẽ chú ý cho mình một chút đây là gì ạ? Đừng sa đà vào chi tiết phụ. Bởi vì nó có thể đánh lừa mình. Và thông thường ấy, những câu mà liên quan tới cái suy nghĩ trọng tâm ấy, thì thường thường cái thái độ nó sẽ bộc lộ ngay ở trong câu một, và cái trọng tâm nó sẽ thường rơi vào câu cuối của nhân vật. Nên mọi người sẽ để ý cái phần này. Đừng để những cái ở râu ria nó làm mình phân tâm. Và thông thường ấy, trong một cái bài này nó rất là ngắn, thế cho nên một nhân vật họ chỉ nói tối đa khoảng tầm 2 thoại đến 3 thoại thôi. Tức là mọi người sẽ tập trung cho mình vào cái lần nó phát biểu lần thứ nhất, lần thứ hai, lần thứ ba ấy. Nó ít khi, hầu như nó không bao giờ nói lần tư đâu, bởi vì là cái bài này file nghe nó ngắn, để biết là mình cần tập trung vào những chỗ nào, đoạn nào rồi đấy. Ví dụ để mà người ta làm bạn phân vân ấy, thì câu đó có thể dài. Nhất là các bạn đang học sơ cấp mà mới đến trung cấp thì nó sẽ hay bị thế, đúng không? Ví dụ đầu tiên mình có là 오늘 친구랑 싸웠는데, hôm nay tôi vừa mới đánh nhau bạn ấy. Vừa mới tàn nhau bạn, bla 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 thì rất là dài ở đằng trước, nhưng kết quả chốt lại là gì ạ? 화해하는 게 좋아요. Tôi thấy là vẫn nên là hòa giải. Vậy thì chốt lại con này chỉ là gì ạ? Hòa giải thôi. Đó. Cho nên cái việc mà dâu riêng trước nó không quá quan trọng. Đấy. Và các dạng đáp án thường gặp, chú ý cho mình thật cẩn thận, đấy là gì ạ? Nên làm gì đấy, phải làm gì đấy, mong là làm gì đấy, ước gì giá mà được làm gì đấy, đúng không ạ? Đó. Rồi bây giờ mình sẽ cùng nghe cái phần trình bày của dạng 4, và sau đó các bạn sẽ làm trực tiếp vào trong giáo trình. Và sau khi làm xong thì mình sẽ có khoảng 2 phút để cho mọi người chuyển đáp án ra file doc để kiểm tra, để check điểm. Rồi chúng ta bắt đầu nhé. Mình sẽ nghe 20 câu đầu, còn 5 câu cuối thì các bạn sẽ về nhà làm bài tập về nhà.
Thế ơi, em không nghe thấy âm thanh gì. Bạn Thao nghe tiếng gì không ạ? Em không nghe thấy âm thanh gì. Ủa thế à? Để mình share lại khả năng cao bạn hãy chưa chưa bấm cái nút chưa bấm nút sorry cùng you. Rồi nghe lại nhé. Được chưa? Ok ok. 다음은 듣기 평가를 위한 시험 녹음 부분입니다. 감독관과 수험생은 녹음된 내용을 들으면서 녹음 CD의 상태가 좋은지, 소리의 크기가 적당한지, 시험장 주변에 소음이 없는지 등을 확인해 주시기 바랍니다. 문제가 있을 때에는 CD를 정지시킨 후 조치를 취해 주십시오. 음악이 끝난 후에 듣기 평가가 시작될 예정입니다. 다음을 듣고 물음에 답하십시오. 2번 읽겠습니다. 수미야, 내가 보낸 메일 못 받았어? 아니, 받았어. 어떻게 쓸까 생각하느라고 아직 답장을 못 보냈어. 난 메일이 안 갔나 걱정했어. 기다렸는데 받았다는 말이라도 해주지. 다시 들으십시오. 수미야, 내가 보낸 메일 못 받았어? 아니, 받았어. 어떻게 쓸까 생각하느라고 아직 답장을 못 보냈어. 난 메일이 안 갔나 걱정했어. 기다렸는데 받았다는 말이라도 해주지. 요즘 새벽에 일어나서 공부하는데 집중이 잘 되더라. 그래? 난 새벽에 일어나면 많이 피곤할 것 같은데. 처음엔 나도 좀 피곤했는데 이제는 공부가 잘 돼서 좋아. 다시 들으십시오. 요즘 새벽에 일어나서 공부하는데 집중이 잘 되더라. 그래? 난 새벽에 일어나면 많이 피곤할 것 같은데. 처음엔 나도 좀 피곤했는데 이제는 공부가 잘 돼서 좋아. 피곤한데 오늘 저녁은 밖에서 먹고 들어가요. 그냥 집에 가서 먹어요. 식사 준비하는데 얼마 안 걸리잖아요. 피곤해서 집에 갈 힘도 없어요. 이럴 땐 그냥 밖에서 사 먹어요. 다시 들으십시오. 피곤한데 오늘 저녁은 밖에서 먹고 들어가요. 그냥 집에 가서 먹어요. 식사 준비하는데 얼마 안 걸리잖아요. 피곤해서 집에 갈 힘도 없어요. 이럴 땐 그냥 밖에서 사 먹어요.
민수가 여자친구랑 헤어져서 힘든가 봐. 우리 만나서 위로해주자. 정말? 근데 그럴 때는 혼자 있게 해주는 게 좋지 않을까? 지금이 바로 우리가 같이 있어줘야 할 때지. 그것만으로도 큰 힘이 될 거야. 다시 들으십시오. 민수가 여자친구랑 헤어져서 힘든가 봐. 우리 만나서 위로해주자. 정말? 근데 그럴 때는 혼자 있게 해주는 게 좋지 않을까? 지금이 바로 우리가 같이 있어줘야 할 때지. 그것만으로도 큰 힘이 될 거야. 저기 좀 보세요. 우리 동네에도 자전거 도로가 생겼어요. 그렇네요. 도로에서 자전거를 탈 때마다 위험했는데 잘 됐네요. 그런데 신문에서 보니까 자전거 도로에서도 사고가 많이 나는 것 같아요. 그래요? 그렇지만 자전거 도로가 생겨서 더 안전하게 탈 수 있을 것 같은데요. 다시 들으십시오. 저기 좀 보세요. 우리 동네에도 자전거 도로가 생겼어요. 그렇네요. 도로에서 자전거를 탈 때마다 위험했는데 잘 됐네요. 그런데 신문에서 보니까 자전거 도로에서도 사고가 많이 나는 것 같아요. 그래요? 그렇지만 자전거 도로가 생겨서 더 안전하게 탈 수 있을 것 같은데요. 김 대리님, 지금까지 정리를 하고 계시는 거예요? 네. 저는 책상 정리나 서류 정리를 한 번에 모아서 해요. 그러면 시간이 오래 걸리지 않아요? 시간이 날 때마다 나눠서 하면 더 빨리 할 수 있을 것 같은데요. 그렇게 하면 정리를 자주 해야 하니까 저는 더 힘든 것 같아요. 다시 들으십시오. 김 대리님, 지금까지 정리를 하고 계시는 거예요? 네. 저는 책상 정리나 서류 정리를 한 번에 모아서 해요. 그러면 시간이 오래 걸리지 않아요? 시간이 날 때마다 나눠서 하면 더 빨리 할 수 있을 것 같은데요. 그렇게 하면 정리를 자주 해야 하니까 저는 더 힘든 것 같아요. 오늘 우리가 해야 할 일이 너무 많네요. 회의 준비도 해야 하고, 서류 정리도 해야 하고. 회의는 모레니까 아직 시간이 있어요. 지금 하고 있는 일을 먼저 하고 이따가 준비해도 돼요. 지금 하는 일은
오늘까지 끝내야 하는 거지요? 네, 맞아요. 그러니까 우선 이 일부터 해요. 다시 들으십시오. 오늘 우리가 해야 할 일이 너무 많네요. 회의 준비도 해야 하고, 서류 정리도 해야 하고, 회의는 모레니까 아직 시간이 있어요. 지금 하고 있는 일을 먼저 하고 이따가 준비해도 돼요. 지금 하는 일은 오늘까지 끝내야 하는 거지요? 네, 맞아요. 그러니까 우선 이 일부터 해요. 오랜만에 산에 오니까 좋네요. 산 위까지 가려면 조금 더 가야 해요. 여기도 경치가 좋은데요. 여기서 조금 쉬고 그냥 내려가면 어때요? 벌써요? 산 위에서 보는 경치가 더 예쁜데. 한번 가봐요. 공기도 더 좋고요. 산 위까지 가면 좋겠지만 좀 힘들어서요. 내려가면서 구경하는 것도 나쁘지 않을 것 같은데요. 다시 들으십시오. 오랜만에 산에 오니까 좋네요. 산 위까지 가려면 조금 더 가야 해요. 여기도 경치가 좋은데요. 여기서 조금 쉬고 그냥 내려가면 어때요? 벌써요? 산 위에서 보는 경치가 더 예쁜데. 한번 가봐요. 공기도 더 좋고요. 산 위까지 가면 좋겠지만 좀 힘들어서요. 내려가면서 구경하는 것도 나쁘지 않을 것 같은데요. 민수 씨, 이 영화 봤어요? 정말 재미있어요. 꼭 보세요. 아, 이 영화요? 저는 나중에 집에서 보려고요. 이 영화는 영화관에서 크게 봐야 돼요. 안 그러면 재미없어요. 그래요? 그럼 저도 가서 봐야겠어요. 다시 들으십시오. 민수 씨, 이 영화 봤어요? 정말 재미있어요. 꼭 보세요. 아, 이 영화요? 저는 나중에 집에서 보려고요. 이 영화는 영화관에서 크게 봐야 돼요. 안 그러면 재미없어요. 그래요? 그럼 저도 가서 봐야겠어요. 무엇을 도와드릴까요? 제가 지금 영어 수업을 들었는데 혹시 다른 반은 없어요? 왜 그러세요?
무슨 문제가 있으세요? 네, 좀 어려워서요. 다른 수업을 들었으면 좋겠어요. 다시 들으십시오. 무엇을 도와드릴까요? 제가 지금 영어 수업을 들었는데 혹시 다른 반은 없어요? 왜 그러세요? 무슨 문제가 있으세요? 네, 좀 어려워서요. 다른 수업을 들었으면 좋겠어요. 민수 씨, 어제 축구 경기 봤어요? 네, 저는 친구들하고 재미있게 봤어요. 우리 팀이 이겨서 더 좋았죠. 수미 씨도 봤어요? 저도 봤어요. 우리 선수 한 명이 다쳐서 걱정했는데 이겨서 다행이었어요. 다음 경기도 이기면 좋겠네요. 그럴 수 있겠죠? 그럴 수 있을까요? 다음 상대팀이 너무 잘해서요. 다시 들으십시오. 민수 씨, 어제 축구 경기 봤어요? 네, 저는 친구들하고 재미있게 봤어요. 우리 팀이 이겨서 더 좋았죠. 수미 씨도 봤어요? 저도 봤어요. 우리 선수 한 명이 다쳐서 걱정했는데 이겨서 다행이었어요. 다음 경기도 이기면 좋겠네요. 그럴 수 있겠죠? 그럴 수 있을까요? 다음 상대팀이 너무 잘해서요. 오늘 몇 시쯤 물건을 받을 수 있을까요? 지금은 몇 시에 갈 수 있을지 잘 모르겠어요. 아, 그래요? 그런데 앞으로는 오는 시간을 미리 알려주면 좋겠어요. 죄송합니다. 요즘 배달할 물건이 많아서 도착 시간을 말씀드리기 좀 어렵네요. 다시 들으십시오. 오늘 몇 시쯤 물건을 받을 수 있을까요? 지금은 몇 시에 갈 수 있을지 잘 모르겠어요. 아, 그래요? 그런데 앞으로는 오는 시간을 미리 알려주면 좋겠어요. 죄송합니다. 요즘 배달할 물건이 많아서
도착 시간을 말씀드리기 좀 어렵네요. 수미 씨, 이거 주스병 아니에요? 네. 주스 병을 버리지 않고 꽃병으로 쓰고 있어요. 전 이런 생각 못 했는데, 이렇게 하면 쓰레기도 안 생기고 좋겠네요. 맞아요. 생각해보면 버리지 않고 다시 쓸 수 있는 게 많아요. 다시 들으십시오. 수미 씨, 이거 주스병 아니에요? 네. 주스 병을 버리지 않고 꽃병으로 쓰고 있어요. 전 이런 생각 못 했는데, 이렇게 하면 쓰레기도 안 생기고 좋겠네요. 맞아요. 생각해보면 버리지 않고 다시 쓸 수 있는 게 많아요. 아침밥을 못 먹고 와서 배가 고프네요. 이제 곧 수업 시작하는데, 그럼 이 우유 마실래요? 고마워요. 저는 늦게 일어나서 아침을 못 먹을 때가 많아요. 아침밥을 먹는 게 건강에 좋아요. 그리고 공부도 잘할 수 있고요. 다시 들으십시오. 아침밥을 못 먹고 와서 배가 고프네요. 이제 곧 수업 시작하는데, 그럼 이 우유 마실래요? 고마워요. 저는 늦게 일어나서 아침을 못 먹을 때가 많아요. 아침밥을 먹는 게 건강에 좋아요. 그리고 공부도 잘할 수 있고요. 우리 이제 그만 구경하고 가요. 오랜만에 여행 왔는데 벌써 가요? 자주 오기도 어려운데 미술관만 더 보고 가요. 오늘은 많이 봤으니까 미술관은 내일 봐요. 저는 좀 쉬었으면 좋겠어요. 그래도 조금만 더 보고 가면 안 될까요? 다시 들으십시오. 우리 이제 그만 구경하고 가요. 오랜만에 여행 왔는데 벌써 가요? 자주 오기도 어려운데 미술관만 더 보고 가요. 오늘은 많이 봤으니까 미술관은 내일 봐요. 저는 좀
쉬었으면 좋겠어요. 그래도 조금만 더 보고 가면 안 될까요? 우리 여행 가서 뭐 할까요? 이제 계획을 세워야죠. 가서 정하는 게 어때요? 다 정하고 가면 재미가 없을 것 같아요. 그렇지만 미리 계획을 하고 가면 시간을 잘 쓸 수 있잖아요. 거기에 가서 알아보면 더 좋은 곳이 있을 수도 있어요. 다시 들으십시오. 우리 여행 가서 뭐 할까요? 이제 계획을 세워야죠. 가서 정하는 게 어때요? 다 정하고 가면 재미가 없을 것 같아요. 그렇지만 미리 계획을 하고 가면 시간을 잘 쓸 수 있잖아요. 거기에 가서 알아보면 더 좋은 곳이 있을 수도 있어요. 회사에서 집까지 얼마나 걸려요? 우리 집은 회사에서 좀 멀어요. 버스로 1시간쯤 걸려요. 그럼 회사 근처로 이사 오지 그래요? 아침에 힘들지 않아요? 집이 좀 멀지만 근처에 산도 있고 공원도 있어서 좋아요. 다시 들으십시오. 회사에서 집까지 얼마나 걸려요? 우리 집은 회사에서 좀 멀어요. 버스로 1시간쯤 걸려요. 그럼 회사 근처로 이사 오지 그래요? 아침에 힘들지 않아요? 집이 좀 멀지만 근처에 산도 있고 공원도 있어서 좋아요. 인터넷으로 구두를 샀는데 좀 크네요. 바꾸는 게 좋겠지요? 네. 저도 그런 적이 있어서 인터넷으로 신발을 잘 안 사요. 인터넷으로 신발을 사면 가게에 안 가서 편한데. 하지만 이렇게 물건을 바꿔야 할 때는 다시 보내고 받아야 해서 시간이 걸리잖아요. 다시 들으십시오. 인터넷으로 구두를 샀는데 좀 크네요. 바꾸는 게 좋겠지요? 네. 저도 그런 적이 있어서 인터넷으로 신발을 잘 안 사요. 인터넷으로 신발을 사면 가게에 안 가서 편한데. 하지만 이렇게 물건을 바꿔야 할 때는 다시 보내고 받아야 해서
시간이 걸리잖아요. 수미 씨, 이번 휴가 때 뭐 할 거예요? 아무 데도 안 가고 집에 있을 거예요. 그냥 쉬고 싶어요. 휴가인데 특별한 계획 없어요? 저는 가족들하고 여행 가려고 해요. 여행 가면 더 피곤해요. 저는 휴가 때마다 항상 집에서 책을 읽거나 잠을 자면서 보내요. 다시 들으십시오. 수미 씨, 이번 휴가 때 뭐 할 거예요? 아무 데도 안 가고 집에 있을 거예요. 그냥 쉬고 싶어요. 휴가인데 특별한 계획 없어요? 저는 가족들하고 여행 가려고 해요. 여행 가면 더 피곤해요. 저는 휴가 때마다 항상 집에서 책을 읽거나 잠을 자면서 보내요. 어제 잠을 못 자서 좀 피곤하네요. 그러면 이 사탕 한번 먹어볼래요? 저는 피곤할 때 이런 걸 먹으면 힘이 나고 기분이 좋아지거든요. 고마워요. 그런데 저는 단 것을 별로 좋아하지 않아요. 건강에도 안 좋잖아요. 자주 먹는 게 아니고 피곤할 때만 먹는 거니까 괜찮아요. 다시 들으십시오. 어제 잠을 못 자서 좀 피곤하네요. 그러면 이 사탕 한번 먹어볼래요? 저는 피곤할 때 이런 걸 먹으면 힘이 나고 기분이 좋아지거든요. 고마워요. 그런데 저는 단 것을 별로 좋아하지 않아요. 건강에도 안 좋잖아요. 자주 먹는 게 아니고 피곤할 때만 먹는 거니까 괜찮아요. Rồi, các bạn sẽ có khoảng 2 phút để điền nhanh các đáp án vào trong phần đính đốc nhé.